Hello guys, welcome back to Miss Hường lesson today. How are you? Oh, I'm good. Let's start our lesson with Radon 6, Unit 2, Lesson E, Grammar. Please open page 44. Before we start, make sure you have with you your Radon 6 student book, your Radon 6 workbook, your pen, your pencil, and your notebook with you. Are you ready? Now let's start. On the previous lesson, you have learned how to make invitation, how to accept, and how to refuse it. So, what are we going to learn today? Let's find out. Before we start, please answer this question. How many days are there in a week, guys? 7. So, every day in the morning, I always have breakfast. I have breakfast on Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. So I use the word always. So I have this sentence. I always have breakfast in the morning. I always have breakfast in the morning. As you can see, in this example, I have a bold word, always. So, can you guess what topic are we going to learn today? Yes, adverbs of frequency. Ngày hôm nay, chúng ta sẽ học về những trạng từ chỉ tần suất các em nhé. Trong một tuần, cô có 7 ngày và ngày nào cô cũng ăn sáng. Vậy nên cô sẽ có câu I always have breakfast in the morning. Always chỉ mức độ thường xuyên của một sự việc là khoảng 100%. Thế thì chúng ta còn những trạng từ chỉ tần suất nào khác nữa các em nhỉ? Chúng ta hãy cùng xem nha. Okay, let's take a look. Here I have some adverbs of frequency. The first one, always, always, 100%. Always có nghĩa là luôn luôn. Các bạn thực hiện một việc gì đó khá là thường xuyên. Hầu như ngày nào các bạn cũng làm việc đó. Ví dụ, I always walk to school. Now the second adverb of frequency is usually. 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 It is about 75%. Usually có nghĩa là thường thường. For example, I usually hang out with my friends at the weekend. cứ hẹn vào cuối tuần là các em đi chơi cùng với bạn bè. Cô sẽ sử dụng chữ usually với nghĩa thường thường các em nha. The third one, often, about 50%. Trạng từ chỉ tần suất often được dùng để nói về mức độ thường xuyên của một sự vật diễn ra khoảng 50%. For example, Jane often chats online with her friends. you know, there are 7 days a week and Jane chats online with her friends on Monday, Tuesday, and Friday. Next we have sometimes. Sometimes. Trạng từ tiếp theo là sometimes. Mức độ thường xuyên đối với hành động có sử dụng từ sometimes sẽ là 25%. For example, They sometimes go to an amusement park. maybe they go to an amusement park once a month. So we use sometimes. So the last word, we have the word never, 0%. Never, không bao giờ. For example, We never go to school at the weekend. so on Saturday and Sunday, they don't go to school. So I say, we never go to school at the weekends. So now, let's come back and look at this box. This is my daily routine. Cô không bao giờ đi ngủ trễ. I sometimes chat online on the evening. Cô thỉnh thoảng tán gẫu với bạn bè trên mạng vào buổi tối. I often go to the gym. Cô thường đi tới phòng tập gym. I usually walk to school. Cô thường đi bộ đến trường. I always get up early. Cô luôn luôn thức dậy sớm. So, you have learned about the meaning of these adverbs of frequency. So, where do they stand in a sentence? Over here, I have 3 examples. Let's take a look at each one. First, she sometimes wakes up late. So, can you tell me where is the subject? Where is the verb? Right, she is the subject and wakes up late is the verb.
Trong câu này, chủ ngữ của chúng ta là she, động từ của chúng ta sử dụng trong câu này là động từ thường. Các em hãy quan sát xem trạng từ chỉ tần suất của cô nằm ở vị trí nào so với động từ thường các em nhỉ? Yes, it stands before the main verb. Good job. So, the first usage of adverb of frequency is that it will stand before the main verb. Trạng từ chỉ tần suất sẽ đứng trước động từ thường các em nha. How about the second example? He is usually early for work. So, what is the verb used in this sentence? Is. Good job. Trong câu này, động từ của cô không còn là động từ thường nữa, mà là động từ to be. Các em hãy quan sát xem động từ to be và trạng từ chỉ tần suất sẽ có vị trí đứng như thế nào so với nhau các em nhỉ? Đúng rồi. So, adverb of frequency will stand after the verb to be. Trạng từ chỉ tần suất sẽ đứng sau động từ to be các em nhé. And finally, I have a sentence. She doesn't often go out. Trong câu này, động từ chính của cô là go. Tuy nhiên, đây là câu phủ định, nên cô mượn trợ động từ là doesn't. Các em lại quan sát lần nữa xem trạng từ chỉ tần suất so với động từ và so với trợ động từ sẽ đứng như thế nào với nhau các em nhỉ? Good job! So, as you can see over here, adverb of frequency will stand before the main verb as I told you, and it will stand after auxiliary verb. Trạng từ chỉ tần suất như lúc nãy chúng ta đã học sẽ đứng trước động từ thường. Tuy nhiên trong câu có trợ động từ, các em nhớ đặt trạng từ chỉ tần suất ngay sau trợ động từ các em nha. So now let's apply what we have learned into practice. Bây giờ chúng ta hãy áp dụng những kiến thức chúng ta vừa học vào bài tập các em nha. Câu đầu tiên, đứng ở đầu câu luôn luôn là chủ ngữ các em nhé. Trong câu này, chủ ngữ của chúng ta là từ nào các em nhỉ? He, đúng rồi. Chúng ta hãy quan sát thêm động từ trong câu này của cô là động từ thường hay động từ to be các em nhỉ? Đúng rồi, động từ to be, is. Hãy nhớ lại xem động từ to be sẽ đứng trước hay đứng sau trạng từ chỉ tần suất các em nhỉ? Adverb of frequency stands after be, right? So we have is always. And after that we have early for work. Chúng ta xem lại câu này một lần nữa xem có đúng không nha. He is always early for work. Good job. So now please put the words in the correct order to make a sentence just like I have just done. I will give you some time to think of the answer. I'll show you the answer after you finish. Let's go. Have you finished? Okay, so are you ready? Now I'm going to show you the answer. Number 2. She là chủ ngữ, chúng ta sẽ đặt ở vị trí đầu câu. Động từ to be là is sẽ đứng trước trạng từ chỉ tần suất giống như trong câu số 1 và những thành phần còn lại trong câu. Chúng ta cùng đọc lại nhé. She is sometimes late. Number 3. He is a subject. He là chủ ngữ. Chúng ta không có động từ to be nữa mà chúng ta có động từ thường là chữ gì các em nhỉ? Chữ take, đúng rồi. Vậy thì các em hãy nhớ lại xem là trạng từ chỉ tần suất sẽ đứng trước hay đứng sau động từ thường nhỉ? Đứng trước. Chúng ta sẽ có là he usually takes. Cụm động từ của chúng ta ở đây là take a shower là đi tắm. Sau đó là từ chỉ thời gian. Các em xem lại lần nữa nha. He usually takes a shower in the evening. And the last example, they is a subject. They là chủ ngữ. Trong câu này chúng ta có động từ to be hay là động từ thường các em nhỉ? Đúng rồi, động từ thường. Vậy thì cũng giống như câu số 3, chúng ta sẽ đặt trạng từ chỉ tần suất đứng trước, động từ đứng sau. Cụm động từ của chúng ta là go to the park, đi tới công viên. Và sau đó là từ chỉ thời gian. Ta-da! So we have finished. So are you correct? Perfect. Now, please put a tick in the correct box and then tell your partner. Okay, so for example, I put a tick in some boxes which are correct for me. Đây là mức độ thường xuyên của những hành động mà cô thường làm. Ví dụ, cô luôn luôn đến trường vào lúc 8 giờ. Cô thường ăn trưa vào lúc 1 giờ 30. Cô sẽ đặt dấu tick ở đây các em nha. Tương tự đối với các ô còn lại. Với những thông tin này,
cô sẽ kể lại như thế nào cho bạn mình nghe nhỉ? Các em hãy nghe nha. I always leave for school at 8 a.m. I often have lunch at 1:30 p.m. I sometimes do my homework at 5 p.m. I never have dinner at 7 p.m. I usually go to bed at 9:30 p.m. Okay, so now it's your turn. Remember, in the sentence we have subject, and then we have adverb of frequency, and then we have the main verb. And after that, you use at, and then the time. So now, let's put a tick, and then tell your partner, please pause the video and do this activity. You have done a very good job. So now, imagine your friend is a very famous person. What is his or her daily routine like? Bây giờ, các em hãy tưởng tượng bạn của mình là một người rất nổi tiếng. Hãy suy nghĩ xem, thường ngày bạn ấy sẽ làm gì? So, I have an example here. Let's listen to the sample. Steve is a famous actor. He never gets up early. He always has a big breakfast. Steve là một diễn viên nổi tiếng. Anh ấy không bao giờ thức dậy sớm. Anh ấy luôn luôn có những bữa ăn sáng lớn. Let's listen to another example and take note. Who is he or she and what is his or her daily routine like? Mark is a famous singer. He never goes to school. He always eats lunch in a restaurant. He often goes to the gym in the afternoon. He usually goes to bed late. So, another friend is Mark. Mark is a famous singer. Mark là một ca sĩ nổi tiếng. Anh ấy không có đi học. Anh ấy luôn luôn ăn trưa ở một nhà hàng. Anh ấy thường đi tập gym vào buổi chiều và anh ấy thường đi ngủ trễ. Now, based on this information, and think of your friend as a famous person and tell us what is his or her daily routine like. Good job! Alright, we have finished Unit 2, Lesson 2E, Grammar, Adverbs of Frequency. For homework and more practice, remember to review all of the language points we have learned, do the exercise on the workbook page 26, and access eduhome.com.vn for more practice. Thank you so much for watching my video. So goodbye for now and see you in the next videos. Bye!